Bạn có tin không, chỉ cần cho gạo nếp vào thịt nạc là có thể làm ra món đặc sản. Ngày lễ hay Tết cả trẻ lẫn già đều thích. Đầu tiên, chuẩn bị một ít gạo nếp trong nước sạch 30 phút. 5.000 thịt nạc băm nhuyễn cho vào bát. Thêm gạo nếp đã ngâm, hạt bắp, cà rốt cắt hạt lựu, hành lá để nêm, thêm muối, bột ngọt, nước tương, dầu hào và 2 quả trứng, dùng tay trộn đều. Một lượt thả like của bạn tuy nhỏ nhưng là động lực lớn nhất với mình. Video này mong bạn bấm like giúp nhé. Cảm ơn mấy keo, viên thành những viên nhỏ như thế này. Nước sôi, cho vào hấp 20 phút. Món thịt viên gạo nếp làm như vậy mềm, thơm, mỗi viên đều ngon khó cưỡng.